Có bao giờ bạn để ý, những lúc tưởng chừng bạn sắp tới đích, lại chính là lúc bạn muốn bỏ cuộc nhất. Không phải vì bạn yếu, không phải vì bạn kém, mà vì bộ não của bạn đang làm đúng nhiệm vụ sinh tồn của nó. Nó thấy bạn đang tiêu tốn quá nhiều năng lượng, nó cảm nhận được nguy hiểm và nó kéo bạn lùi lại. Bạn đã từng lên kế hoạch học tiếng Anh suốt 3 tháng. Mỗi ngày bạn học một ít, tiến bộ từng chút. Vậy mà tới tuần thứ 4, tự dưng bạn mất hứng, mọi thứ trở nên nhạt nhòa. Bạn trì hoãn và rồi bạn bỏ. Bạn nghĩ rằng mình lười, thiếu quyết tâm, kỷ luật kém. Nhưng thật ra, đó là một phản ứng có tên sự kháng cự vô thức đến từ bộ não. Não bộ của bạn không thích thay đổi. Nó được thiết kế để duy trì trạng thái an toàn, tức là những gì đã quen thuộc. Mỗi khi bạn làm gì đó mới, đòi hỏi nỗ lực, như học một kỹ năng, duy trì kỷ luật hoặc theo đuổi một mục tiêu, bộ não sẽ kích hoạt vùng sợ rủi ro. Nó bắt đầu gửi đến bạn những suy nghĩ kiểu như: thôi cái này đâu có quan trọng lắm đâu. Mình làm cũng được mà sao phải cố. Mọi người vẫn sống bình thường mà không cần cái này. Những câu nói đó không phải của bạn, mà là của cơ chế phòng vệ trong não bạn. Bạn thấy mỏi, thấy chán, thấy mình không còn chắc nữa. Nhưng nếu bạn dừng lại ngay lúc này, bạn có thể đang bỏ lỡ điều quan trọng nhất, ngay sau ngưỡng muốn bỏ cuộc, chỉ vài bước thôi. Ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ bóc tách chính xác bộ não đã lừa bạn ra sao, và tại sao phần khó nhất luôn nằm ngay trước đột phá lớn nhất. Nếu bạn từng thấy mình trong điều này, giải mã hành vi có thể sẽ là nơi giúp bạn hiểu mình rõ hơn. Bạn có từng lên một kế hoạch rất rõ ràng, nhưng chỉ vài ngày sau mọi thứ chệch hướng. Không phải vì bạn không muốn nữa, mà vì bạn bỗng dưng thấy mỏi, thấy chán, thấy mơ hồ. Đó không phải là bạn, đó là bộ não đang kích hoạt cơ chế phòng vệ. Não bộ có một ưu tiên duy nhất: tránh tổn thương, tiết kiệm năng lượng, giữ bạn sống sót. Và với não, tổn thương không chỉ là máu chảy đổ đầu, mà là bị phán xét, bị từ chối, làm sai và cảm thấy bản thân kém cỏi, hoặc đơn giản là làm gì đó mà kết quả chưa chắc chắn. Mỗi lần bạn định dấn thân vào điều gì đó mới, bộ não ngay lập tức sẽ gửi tới hàng loạt tín hiệu cản trở. Mệt rồi, chắc không hợp với mình đâu, chuyện này không quan trọng lắm. Bạn tưởng mình đang suy nghĩ hợp lý, thật ra đó là phản xạ vô thức để đưa bạn rời khỏi vùng nguy hiểm tâm lý. Người muốn học tiếng Anh nhưng cứ mở sách ra là buồn ngủ. Người muốn tập thể dục nhưng sáng nào cũng ngủ thêm 5 phút nữa. Người định khởi nghiệp nhưng lại thấy chưa đủ điều kiện. Bạn thấy mình đâu đó trong những điều này. Nhưng chính khi bạn tránh né nỗi đau nhỏ, bạn lại tạo nên một nỗi đau dài. Tránh học ngoại ngữ, đánh mất cơ hội công việc. Tránh tập luyện, mất dần sự tự tin và năng lượng sống. Tránh bắt đầu, sau 5 năm vẫn đứng tại chỗ. Bạn không cần hết sợ mới dám làm. Bạn chỉ cần hiểu rằng cái đau tạm thời hôm nay là giá vé để bước vào vùng phát triển ngày mai. Nếu bạn thấy điều này đúng, giải mã hành vi chính là nơi cùng bạn luyện lại não từng bước một. Bạn có bao giờ nhận ra không phải lúc nào mình bỏ cuộc cũng vì mệt mỏi hay thiếu động lực, mà đôi khi là vì bên trong bạn có một nỗi sợ đang lặng lẽ hoạt động. Một nỗi sợ mà ta rất ít khi gọi tên, sợ trở thành một phiên bản tốt hơn. Nghe có vẻ vô lý, nhưng để tôi giải thích rõ cho bạn. Khi bạn tiến gần đến thành công, một sự thay đổi tích cực, một kết quả đáng mơ ước, thì bộ não lại bắt đầu phát tín hiệu bất an. Không phải vì điều đó không tốt, mà vì nó không quen. Tâm lý học hành vi gọi đây là nỗi sợ về sự tái định nghĩa bản thân. Tức là khi bạn tiến lên một bước mới, bạn không còn được là người cũ nữa. Và điều đó khiến cái tôi, phần quen thuộc trong bạn, cảm thấy bị đe dọa. Ví dụ, bạn bắt đầu xây dựng kỷ luật bản thân. Tuần đầu bạn dậy sớm, tập thể dục, ăn uống lành mạnh. Nhưng đến tuần thứ 2, bạn bắt đầu có những câu hỏi xuất hiện trong đầu. Nếu duy trì cái này cả đời thì sao? Mình có đang gồng quá không? Liệu có ai đó nghĩ mình đang giả tạo không? Bạn thấy không? Thành công chưa tới.
Nhưng sự chống đối đã kịp đến trước. Con người ta có xu hướng bám víu vào sự ổn định, ngay cả khi sự ổn định đó là những thói quen cũ khiến mình trì trệ. Vì não bộ thích thứ gì có thể đoán trước, còn sự phát triển luôn là một hành trình mơ hồ không chắc chắn. Chính vì vậy, nỗi sợ âm thầm sẽ luôn tìm cách mặc áo khoác mới để hiện diện. Lúc thì mang tên nghỉ ngơi tạm thời, lúc thì mang tên đợi cơ hội đúng lúc thì giả dạng thành tôi đang chọn con đường phù hợp hơn. Nhưng thật ra, nhiều khi bạn không đang chọn gì cả. Bạn chỉ đang chạy trốn khỏi áp lực phải trở thành phiên bản tốt hơn. Con người ta sợ thay đổi không phải vì không đủ năng lực, mà vì họ không dám đối mặt với kỳ vọng mà phiên bản mới sẽ mang theo. Họ sợ bị soi xét, sợ thất bại, sợ bị gán nhãn là người mới đã thất bại y như người cũ. Nên bộ não chọn cách dễ nhất, đẩy bạn trở lại nơi cũ, nơi bạn đã quen, đã biết cách ứng xử, đã có lối thoát. Nhưng cái giá là gì? Là bạn sẽ lặp đi lặp lại một vòng luẩn quẩn, cố gắng, gần tới nơi, hoảng sợ, tự rút lui. Và năm này qua năm khác, bạn sẽ thấy mình đứng cùng một chỗ, chỉ khác là với thêm một vết xước trong lòng mang tên giá như. Kết lại phần 3. Không phải mọi nỗi bỏ cuộc đều là do thiếu quyết tâm. Rất nhiều lần nó đến từ một nỗi sợ rất sâu. Sợ rằng nếu mình thành công, mình sẽ phải giữ vững nó và sẽ không còn chỗ để viện cớ nữa. Bạn đã bao giờ gặp cảm giác này chưa? Bạn ngồi vào bàn làm việc, mở laptop chuẩn bị bắt đầu. Bạn bật một tab tra tài liệu, rồi thêm tab YouTube, rồi mở thêm một cái bảng kế hoạch. Và sau 45 phút bạn chưa làm được gì cả. Nhưng lại cảm thấy như mình đã làm rất nhiều. Đó không phải là bạn vô dụng, mà là não bạn đang đánh lừa chính bạn bằng một chiêu cực kỳ tinh vi, giả vờ bạn đang làm việc để thỏa mãn cảm giác đã cố gắng mà không cần phải làm thật. Tâm lý học gọi hiện tượng này là productive procrastination, trì hoãn năng suất. Bạn làm những việc có vẻ liên quan, nhưng thật ra là để né tránh công việc thực sự bạn cần làm. Ví dụ, bạn chỉnh slide, chọn font chữ hàng giờ nhưng chưa viết nổi một dòng nội dung. Bạn lướt nghe podcast phát triển bản thân để không phải bắt tay vào viết email quan trọng. Bạn lập bảng kế hoạch tuần tới trong khi công việc hôm nay vẫn chưa làm xong. Tất cả những điều đó đều khiến não bạn tiết ra một ít dopamine, cảm giác thỏa mãn tạm thời. Nó giống như bạn ăn snack thay vì bữa chính, có vẻ no nhưng chẳng đủ chất. Mà vấn đề là gì? Là sau khi giả vờ làm, bạn sẽ thấy mệt, chán và tự trách bản thân, rồi lại trì hoãn tiếp. Đây là vòng lặp tự phá hoại rất phổ biến. Bạn muốn làm thật, não sợ nỗi đau, nó cho bạn làm việc giống như thật. Bạn thấy mỏi mệt, bạn nghĩ mình bất tài, bạn mất động lực, trì hoãn thật. Và cứ thế, tuần này qua tháng nọ, năm này qua năm kia, bạn vẫn thấy mình bận, nhưng không tiến. Vậy làm sao để thoát ra? Phát hiện chiêu đánh lừa của não. Mỗi lần bạn cảm thấy bận mà không ra kết quả, hãy hỏi, việc này có đang tạo ra giá trị thật không? Hay chỉ là việc giúp tôi cảm thấy bớt tội lỗi? Đặt ra hành động nhỏ nhưng rõ ràng, thay vì viết kế hoạch tuần, hãy đặt mục tiêu, viết xong đoạn mở đầu trong 10 phút. Não bạn cần thứ cụ thể để không có chỗ trốn tránh. Tách dopamine giả khỏi dopamine thật. Dopamine giả đến từ lướt mạng, chỉnh slide, xem động lực. Dopamine thật đến từ hoàn thành việc nhỏ, từng bước. Kết lại phần 4, bộ não rất thông minh, nhưng nếu bạn không nắm quyền điều khiển nó sẽ dẫn bạn đi lòng vòng. Bạn sẽ tưởng mình đang tiến, trong khi thật ra chỉ đang đi quanh một vòng tròn trì hoãn. Hãy để dopamine đến từ hành động thực, chứ không phải ảo giác về năng suất. Vì nếu bạn không cẩn thận, chính cái cảm giác mình bận rộn sẽ là lý do khiến bạn không bao giờ chạm tới điều mình muốn. Bạn có biết, nhiều người không thất bại vì họ không giỏi, mà vì họ từ bỏ quá sớm. Từ bỏ khi chỉ còn vài bước nữa là chạm tới thay đổi. Từ bỏ khi bản thân sắp vượt qua một giới hạn cũ. Từ bỏ chỉ vì tin nhầm vào tiếng nói mỏi mệt của bộ não, chứ không phải sự thật. Thực tế não bạn không quan tâm bạn có thành công hay không. Nó chỉ muốn bạn an toàn. Nó không thích rủi ro, không thích sự không chắc chắn.
Và càng không thích, bạn phải chịu đựng cảm xúc tiêu cực. Nhưng vấn đề là gì? Là mọi điều có giá trị đều đi qua vùng không thoải mái. Muốn xây cơ bắp, bạn phải tập đến khi đau. Muốn giỏi kỹ năng, bạn phải học đến khi nản. Muốn thay đổi cuộc đời, bạn phải chịu đựng sự lạc lối tạm thời trước khi nhìn thấy hướng đi. Đừng nghĩ rằng người thành công là người không chán nản. Họ chán, họ mỏi, họ nghi ngờ chính mình rất nhiều lần. Nhưng thay vì bỏ, họ nghỉ đúng lúc rồi tiếp tục. Con đường bạn đi sẽ có ngày chán đến mức bạn muốn quay đầu. Sẽ có khoảnh khắc mà bạn chẳng còn tin vào lý do mình bắt đầu. Nhưng hãy dừng lại một chút. Đừng dừng lại mãi mãi. Có một điều tôi muốn bạn và những ai đang xem video ghi nhớ. Bạn không cần phải mạnh mẽ mỗi ngày. Bạn chỉ cần mạnh mẽ đúng lúc bộ não bảo bạn từ bỏ. Vì những gì quan trọng nhất, ý nghĩa nhất thường nằm ngay sau khoảnh khắc bạn định dừng lại. Nếu bạn từng rơi vào trạng thái như vậy, nếu bạn đang ở ngưỡng muốn bỏ, thì kênh Giải mã hành vi sẽ đồng hành cùng bạn trên hành trình hiểu và vượt qua chính mình. Bạn hãy đăng ký kênh Giải mã hành vi ngay để không bỏ lỡ những video giúp bạn đi xa hơn trên hành trình phát triển nội lực các bạn nhé.